cái nước nữa mà đúng không? Tùy các đồ nữa. Ô nhiễm môi trường. Đời đẹp chứ, thác nước. Đi coi có hoa uống nước không biết. Đây là 5 đội viên đó. Hiện tại 650.000 vé. Bạn tâm thấp, bạn tâm thấp. Ăn bên nước rồi. Nhớ cái giá của 650 nằm ở đó đó. Vẫn hơn chỗ đoạn nữa. Đó, thì là bán ở dòng nước rồi đó.